Xin kính chào quý vị. Tháng 9 năm 2022, xuất khẩu tôm Việt Nam đạt 349 triệu đô la, tăng 13% so với cùng kỳ năm 2021. Lũy kế 9 tháng đầu năm, giá trị xuất khẩu tôm đạt 3,4 tỷ đô la, tăng 23% so với cùng kỳ năm ngoái. Tháng 9 năm nay, xuất khẩu tôm Việt Nam có xu hướng tăng ở các thị trường châu Á như Nhật Bản, Trung Quốc, Hàn Quốc, trong khi trầm lắng ở các thị trường phương Tây như Mỹ, EU. Tháng 9 năm nay, mặc dù xuất khẩu tôm vẫn tăng 13% so với cùng kỳ, nhưng đây không phải là điều đáng lạc quan vì cùng thời điểm này năm ngoái, nhiều doanh nghiệp chế biến xuất khẩu phải dừng hoặc giảm công suất hoạt động do giãn cách xã hội để phòng chống dịch Covid-19. Đáng chú ý, giá trị xuất khẩu trong tháng 9 năm nay ghi nhận giảm so với các tháng trước đó, cụ thể giảm 12% so với tháng 8 năm nay. Tình hình lạm phát tại Mỹ, EU ngày một tăng, giá đồng euro, đồng bảng, đồng yên xuống thấp làm giảm sức mua, đồng đô la có giá, nhưng tại thị trường Mỹ, doanh nghiệp phải cạnh tranh mạnh với tôm giá rẻ từ Ecuador và Ấn Độ. Do vậy, xuất khẩu tôm sang Mỹ giảm mạnh, xuất khẩu sang EU trầm lắng. Doanh nghiệp tận dụng khoảng cách địa lý gần từ các thị trường châu Á nên xuất khẩu sang các thị trường này có phần sôi động hơn. Trong bối cảnh trên, tình hình nuôi tôm trong nước không khả quan khiến giá tôm thương phẩm khá cao, thêm bất lợi cho doanh nghiệp chế biến. Dự kiến từ tháng 10 đến hết năm, xuất khẩu tôm sẽ còn tiếp tục giảm so với những tháng trước đó. Kim ngạch xuất khẩu tôm cả năm nay dự kiến chỉ xấp xỉ hoặc tăng nhẹ so với năm ngoái. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ trong tháng 9 năm 2022 đạt 57 triệu đô la, giảm 42% so với cùng kỳ. Lũy kế 9 tháng, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt 675 triệu đô la, giảm 13% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong số các thị trường tiêu thụ chính, Mỹ là thị trường ghi nhận giá trị xuất khẩu giảm mạnh nhất. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang EU trong tháng 9 năm 2022 cũng giảm 0,5%, đạt 49 triệu đô la. Xuất khẩu sang Hà Lan chỉ tăng nhẹ 1%, trong khi xuất khẩu sang Bỉ giảm 13%. Lũy kế 9 tháng, xuất khẩu tôm sang thị trường này tăng 40%, đạt trên 570 triệu đô la. Trái với đà giảm sang thị trường Mỹ, EU, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Nhật Bản và Hàn Quốc tăng lần lượt 61% và 20% trong tháng 9 năm 2022. Lũy kế 9 tháng, giá trị xuất khẩu sang hai thị trường này đạt 515 triệu đô và 365 triệu đô, tăng lần lượt 24% và 40% so với cùng kỳ năm ngoái. Đáng chú ý, tháng 9 năm 2022, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc bật tăng hơn 100%, đạt 70 triệu đô la. Đà tăng này khiến cho Trung Quốc vượt qua Mỹ, trở thành thị trường nhập khẩu tôm lớn nhất của Việt Nam trong tháng 9. Lũy kế 9 tháng, xuất khẩu tôm sang Trung Quốc đạt 483 triệu đô la, tăng 62% so với cùng kỳ. Sản lượng tôm nội địa của Trung Quốc sụt giảm do thời tiết bất lợi, dịch bệnh trên tôm ở một số khu vực sản xuất tôm chính, nhu cầu nhập khẩu tôm tăng để phục vụ lễ hội Trung thu và ngày Quốc khánh, khiến cho Trung Quốc tăng cường nhập khẩu tôm. Nhập khẩu tôm vào Trung Quốc tăng liên tục lên mức kỷ lục trong tháng 7 và 8 năm nay, cho thấy nhu cầu tiêu thụ nội địa và chế biến xuất khẩu của thị trường này đang ở mức cao. Dự kiến nhập khẩu tôm của Trung Quốc trong những tháng cuối năm 2022 tiếp tục tăng mạnh. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.